Close your eyes, get some rest. Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với Culinary Frank. Thì hôm nay Frank vừa mới nhận được bộ bàn ghế để mà Frank làm cái văn phòng, chỗ làm việc của Frank. Thì trước giờ Frank không có chỗ làm việc, để Frank chỉ cho các bạn coi cái chỗ mà Frank ngồi hay ngồi làm nha. Ok, thì đây là cái chỗ mà Frank thường hay ngồi làm việc. Thì như các bạn thấy, nó cũng là cái bàn mà Frank hay dùng để quay video nấu ăn này nọ. Buổi sáng Frank quay ở đây, còn buổi tối thì Frank ngồi đây làm việc. Ngồi đây cũng ok, gần có nước rồi bánh trái để mình ngồi mình ăn. Nhưng mà ngồi chỉnh hình với video thì một khoảng thời gian cũng khá là dài. Mà mình ngồi cái ghế này một thời gian dài thì mình cảm thấy nó hơi bị đau lưng, cảm thấy không được thoải mái. Nên Frank quyết định sẽ set up một nơi làm việc nó thoải mái hơn, mình có thể tập trung và làm việc hiệu quả hơn. Hold my hand, don't let go. I understand. It hurt, it wasn't fair. Ok, thì sau một hồi thì cũng mở nó ra được. Một trong những cái lý do mà Frank mua cái bàn này là Frank thấy cái chỗ thiết kế để mà lắp cái chân vô rất là lạ. Thì đây là nguyên cái mặt bàn của mình nè. Này là như là cho cái ngăn kéo. Cái này cũng vậy, chắc 4 bước chân ở trong đây. Thì giờ tụi Frank sẽ lật nó lại và coi cái cách lắp ra sao. Ok, thì các bạn thấy cái chân mình chỉ thiết kế rất là hay đó, mình chỉ cần gắn vô như vậy thôi. Xong rồi mình sẽ sử dụng những cái này để chêm vô, gắn vô. Mình xíu lại thôi, hiểu không? Không phải em phải xoay hướng, không phải là để nó expand ra thì nó giữ lại đó, thấy không? Nhìn đấy, kim sinh này. Mình dùng cái này mình chọt vô thì nó chắc hơn đó. Mình làm vậy trước rồi đấy. Tương tự cho mấy bên còn lại. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. So hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright.
Close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, you're gonna be okay. Calm your soul. Hold my hand. Don't let go. I understand. I know it hurts. It wasn't. Ok, như vậy là đã xong cái chỗ làm việc của Frank rồi. Thì Frank rất thích cái chỗ này. Giống như Frank có một không gian riêng vậy. Với lại Frank rất thích cái view ở ngoài kia. Nó nhìn ra bầu trời khá là chill. Frank cảm ơn các bạn đã coi video này và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye. We're gonna be